Thì bây giờ Duy sẽ test iPhone 8 sau khi swap RAM nhé. Đây là hình ảnh Duy đã swap RAM 1473 MB. Đây là game Duy đã vào sẵn. Bây giờ Duy sẽ test ở mức độ hòa là medium. Né được một chiếc. Vô lý. Đầu. Rồi, nó bỏ xa rồi. Trời ơi, tôi chết rồi, thôi xui rồi. Nha.